Thưa quý vị và các bạn, chào mừng các bạn đến với bản tin 24 giờ của đài chúng tôi ngày hôm nay. Xin chúc quý vị có được ngày mới an lành và một ngày làm việc nhiều niềm vui. Hôm nay đài chúng tôi gửi tới quý vị những nội dung sau. Diêm Lệ Mộng cung cấp chứng cứ đầu tiên về nguồn gốc nhân tạo của viêm phổi Vũ Hán. Trung Quốc thị uy phóng tên lửa qua bầu trời Đài Loan. Thư Kim Jong-un gửi Donald Trump luôn khẳng định lòng kính trọng với Tổng thống Mỹ. Sau đây là chi tiết nội dung. Diêm Lệ Mộng cung cấp chứng cứ đầu tiên về nguồn gốc nhân tạo của viêm phổi Vũ Hán. Cô cũng kêu gọi thế giới điều tra quan hệ của Viện Y tế Quốc gia và phòng thí nghiệm P4 ở Vũ Hán, Trung Quốc. Hiện nay, virus viêm phổi Vũ Hán vẫn đang hoành hành trên toàn thế giới. Tiến sĩ Diêm Lệ Mộng, một nhà virus học người Trung Quốc, đào tị sang Hoa Kỳ đã mở tài khoản Twitter và đăng tải bài nghiên cứu khoa học đầu tiên dài 26 trang vào tối hôm 14 tháng 9. Nghiên cứu trực tiếp chỉ ra rằng virus viêm phổi Vũ Hán khác với bệnh truyền nhiễm tự nhiên từ người sang người. Tiến sĩ cũng kêu gọi thế giới điều tra dòng tiền giữa phòng thí nghiệm P4 ở Vũ Hán, Hồ Bắc và Viện Y tế Quốc gia Trung Quốc. Theo báo cáo của Tự do Thời báo, Diêm Lệ Mộng đã đăng tải bài luận văn đầu tiên của mình vào tối ngày 14 tháng 9. Nội dung nghiên cứu do cô và 3 nhà khoa học khác là đồng tác giả. Nội dung bài luận văn bao gồm bộ gen, cấu trúc, bằng chứng y học và tài liệu lịch sử. Nghiên cứu cho rằng virus SARS-CoV-2 là một sản phẩm của phòng thí nghiệm được tạo ra bằng cách sử dụng virus corona ZC45 và ZXC21 ở rơi làm mô hình để chế tạo. Nghiên cứu đề cập rằng protein gai của virus corona mới hay còn gọi là virus Vũ Hán chứa một vị trí phân cắt furin độc nhất có thể được đưa vào bộ gen bằng các phương tiện nhân tạo. Nghiên cứu đề cập rằng có những hồ sơ cho thấy Viện Virus học Vũ Hán đã tham gia vào nghiên cứu giám sát virus corona trong hơn 10 năm và có số lượng mẫu virus corona lớn nhất trên thế giới. Thạch Chính Lệ, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm của Viện Virus học Vũ Hán đã hợp tác với Lý Phương, một nhà nghiên cứu tại Đại học Minnesota, Hoa Kỳ trong nhiều năm. Bài luận văn chỉ ra rằng protein gai của virus Vũ Hán có một vị trí tích điện dương gọi là vị trí đặc hiệu cắt furin, nằm cách khu vực liên kết trên spike protein 10 nanomet. Vị trí này tạo ra liên kết chặt với các thụ thể mang điện tích âm của tế bào người, giúp cho virus xâm nhập và lây nhiễm vào cơ thể. Kể từ khi bùng phát đại dịch trong xã hội cho đến nay, virus đã xuất hiện khả năng đột biến. Loại virus này do Đại học Quân y thứ 3 của Quân Giải phóng Trung Quốc và Viện Nghiên cứu Quân y Nam Kinh lấy mẫu từ các virus corona ZC45 và ZXC21 ở rơi, độ tương đồng về trình tự gen cao tới 95%. Nghiên cứu nói rằng bộ gen của virus Vũ Hán là sản phẩm của thao tác gen, công nghệ chỉnh sửa gen và đưa ra 4 kết luận. Một là virus ZC45 và ZXC21 được tạo ra bởi phòng thí nghiệm quân sự của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Hai là thông qua nghiên cứu trình tự bộ gen, virus có thể đã được chỉnh sửa gen để tăng cường độc tính và khả năng lây nhiễm, thậm chí nó có thể lây nhiễm một cách chính xác cho con người. Thứ ba, các đặc điểm và triệu chứng của người nhiễm virus là chưa từng có. Thứ tư là nó có thể gây ra đại dịch toàn cầu có sức tàn phá vô cùng lớn, cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người và gây thiệt hại nghiêm trọng về kinh tế. Hiện tại, tài khoản Twitter của cô tên là Limayan119 đã bị đóng với lý do vi phạm các quy tắc của Twitter. Bài viết cũng kêu gọi thế giới điều tra phòng thí nghiệm P4 tại Vũ Hán cùng những người hợp tác, bao gồm cả người ở Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ. Theo một báo cáo của tạp chí khoa học Hoa Kỳ vào ngày 12 tháng 6 năm 2020, tác giả Jeffrey Mavis viết trên chuyên mục chính sách khoa học rằng cuộc điều tra đặc biệt do Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ thực hiện cho thấy có 54 nhà khoa học đã bị cách chức hoặc từ chức vì che giấu về mối quan hệ tài chính của họ với các chính phủ nước ngoài. Trong 93% các vụ án và các quỹ bí mật đều đến từ cùng một tổ chức. Dữ liệu mới nhất do Jeffrey báo cáo được trích từ bài phát biểu của Michael Lauer, giám đốc nghiên cứu của NIH, chỉ ra rằng phần lớn những người bị điều tra là đàn ông châu Á ở độ tuổi 50. Điều này không có gì là lạ bởi vì trong chương trình tuyển dụng nhân tài nước ngoài của Đảng Cộng sản Trung Quốc thì những người này là mục tiêu của họ. Trong số đó khoảng 70%, tương đương 133 nhà nghiên cứu không báo cáo với NIH về các khoản tài trợ nghiên cứu nước ngoài mà họ nhận được và 54% nhà nghiên cứu không tiết lộ việc họ tham gia kế hoạch ngàn nhân tài của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ngoài ra, vào tháng 7 năm nay, ông Tôn, người đang tham gia nghiên cứu virus ở Toronto, Canada, đã từng đưa tin độc quyền cho Vision Times rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc đang nghiên cứu và chế tạo virus. Ông Tôn tiết lộ rằng nhiều đồng nghiệp cũ của ông đang dạy các nhà khoa học của Đảng Cộng sản Trung Quốc cách nghiên cứu và chế tạo virus. Có một người tên là Frank Blumer đã đột ngột qua đời ở châu Phi. Ông làm việc trong phòng thí nghiệm P4 ở Canada sau đó. Toàn bộ nhóm của ông đã bị trục xuất khỏi Canada và nhóm đó hiện nay đã dừng hoạt động.
Tôi đã đọc được tài liệu của ông ấy từ lâu đã dùng cùng với Viện Khoa học Trung Quốc, bao gồm cả Vũ Hán và Học viện Khoa học Quân sự chế tạo virus, cô Diêm nói. Trung Quốc thị uy phóng tên lửa qua bầu trời Đài Loan. Truyền thông nhà nước Trung Quốc loan báo rằng nước này đã bắn một quả tên lửa Long Manh bay qua bầu trời đảo Đài Loan, Trung Quốc. Theo một bài báo đăng trên trang China của mạng xã hội Weibo hôm thứ Hai ngày 14 tháng 9, Trung Quốc đã lên kế hoạch tổ chức vụ phóng tên lửa thứ hai trên biển vào khoảng 9 giờ 20 phút sáng hôm nay ngày 15 tháng 9. Trang này tuyên bố rằng một quả tên lửa Long March 11 HI-2 sẽ khai hỏa tại Hoàng Hải, mang theo 9 vệ tinh viễn thám dòng Jiajin-1, Gaofen 03 và quỹ đạo đồng bộ mặt trời dài 535 km. Bài đăng cho biết tên lửa sẽ sử dụng phương pháp một mũi tên mang 9 ngôi sao khi tên lửa bay qua bầu trời đảo Đài Loan, Trung Quốc. Thông báo cũng bao hàm một bản đồ mô phỏng quỹ đạo tên lửa, cho thấy tên lửa phóng từ một vị trí ở Hoàng Hải và bay thẳng về phía nam qua trung tâm Đài Loan, trước khi đi qua kênh đảo Ba Sĩ, bay qua Philippines rồi qua Biển Đông, bang Sabah của Malaysia, tiếp đến là Kalimantan của Indonesia, rồi đến Đông Java. Kể từ mùa hè năm ngoái, một công trình trên biển ở biển Hoàng Hải đã trở thành một bệ phóng các vệ tinh thương mại và nhỏ của Trung Quốc, kết hợp với các bãi phóng trên bộ của họ ở Tiểu Tuyền, Tây Sương, Thái Nguyên và Văn Xương. Bệ phóng trên biển đã có lần phóng thành công đầu tiên vào ngày 5 tháng 6 năm ngoái. Thời điểm đó, Trung Quốc không nói rõ tên lửa sẽ đi qua những quốc gia nào, do đó so sánh tương quan thông báo hôm thứ Hai rõ ràng là một tuyên bố khiêu khích nhắm vào Đài Loan, tờ Taiwan News bình luận. Phương pháp được gọi là một mũi tên mang 9 ngôi sao, đề cập đến khả năng mang theo một số vệ tinh hoặc nhiều đầu đạn của Long March trong thời gian trường hợp xảy ra chiến tranh. Với vụ phóng tên lửa này, Trung Quốc đang phô diễn những tiến bộ trong lĩnh vực hàng không vũ trụ và sức mạnh quân sự của mình. Cơ quan ngôn luận nhà nước Trung Quốc Thời báo Hoàn Cầu hôm nay vừa đưa tin chính quyền Đảng Cộng sản Trung Quốc vừa tiến hành một nhiệm vụ phóng tên lửa Long March 11 từ biển tại biển Hoàng Hải, ngoài khơi tỉnh Sơn Đông. Tờ báo này cho biết trong trường hợp này, tên lửa được phóng từ một tàu tên là Devil 3. Theo tờ China News của chính quyền Bắc Kinh, tên lửa được phóng vào lúc 9 giờ 32 phút sáng theo giờ Bắc Kinh, là 8 giờ 32 phút theo giờ Việt Nam. Tờ Nhân dân Nhật báo, cơ quan ngôn luận khác của Đảng Cộng sản Trung Quốc, đã khen ngợi vụ phóng này là vụ phóng không gian thương mại trên biển đầu tiên của Trung Quốc. Phản ứng trước vụ việc, Bộ Quốc phòng Đài Loan tuyên bố, trước những diễn biến liên quan, các đơn vị tình báo, giám sát và trinh sát chung của quân đội đã tiến hành đánh giá đầy đủ tình hình và đưa ra các biện pháp thích hợp. Thư Kim Jong-un gửi Donald Trump luôn khẳng định lòng kính trọng với Tổng thống Mỹ. Bob Woodward đã thu thập được 27 bức thư mà Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trao gửi cho nhau. 25 thư trong số đó chưa được công bố. Những lá thư đong đầy ngôn từ Hoa Mỹ mở ra một ô cửa cuốn hút về mối quan hệ của họ. Trong thư, Kim liên tục gọi ông Trump bằng thưa ngài và Kim viết cuộc gặp lại giữa hai người sẽ gợi nhớ đến một cảnh trong phim giả tưởng. Woodward, phóng viên báo chí từng 2 lần đoạt giải Pulitzer, đã được xem các bức thư nhưng không được phép sao chép hay hoặc chụp lại. Ông đã đọc từng chữ trong thư vào máy ghi âm của mình. 2 bản chép lại của những bức thư được đăng trên CNN hôm 12 tháng 9. Dưới đây là nội dung 2 lá thư được dịch từ bản chép lại lời đọc của Woodward. Thư Kim Jong-un gửi ông Trump ngày 25 tháng 12 năm 2018. Ngày 25 tháng 12 năm 2018, thưa ngài, đã 200 ngày kể từ hội nghị thượng đỉnh lịch sử Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Hoa Kỳ tại Singapore vào tháng 6 vừa qua, và năm nay hiện cũng gần kết thúc. Mặc dù vậy, tôi cũng không thể nào quên khoảnh khắc lịch sử khi tôi nắm chặt tay ngài tại vị trí đẹp đẽ và thiêng liêng, khi toàn thể thế giới dõi theo một cách vô cùng thích thú và hy vọng khi hồi tưởng lại cái ngày vinh dự ấy. Như tôi đã đề cập vào thời điểm đó, tôi cảm thấy rất vinh dự khi thiết lập được một mối quan hệ tuyệt vời với một người như ngài. Khi năm mới 2019 đến gần, những vấn đề quan trọng đòi hỏi nỗ lực không ngừng hướng tới những lý tưởng và mục tiêu cao cả, hơn nữa vẫn đang chờ đợi chúng ta. Đúng như ngài đã thẳng thắn lưu ý, khi chúng ta bước sang năm mới, cả thế giới chắc chắn sẽ một lần nữa được chứng kiến. Trong tương lai không xa, một cuộc gặp lịch sử giữa chính tôi và ngài sẽ gợi nhớ đến một cảnh trong bộ phim giả tưởng. Tôi đã chỉ thị cho các đồng sự thân cận và đáng tin cậy nhất của tôi và các cơ quan liên quan nhanh chóng đẩy nhanh công tác chuẩn bị cho việc tổ chức một hội nghị thượng đỉnh giữa Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Hoa Kỳ lần thứ 2 và chuẩn bị để đạt được kết quả tốt với ngài trong cuộc gặp tiếp theo. Dẫu vậy, điều khiến tôi lo lắng là liệu điều đó có thể không phản ánh tích cực về chúng ta nếu cả hai bên tỏ ra kiên quyết lập trường của mình về địa điểm của hội nghị thượng đỉnh. Nó cũng có thể dẫn đến lãng phí rất nhiều thời gian.
Do đó, quan điểm của tôi là khẩn trương tổ chức cuộc tiếp xúc cấp cao giữa Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Hoa Kỳ theo cách nội bộ, thảo luận và điều phối các vấn đề liên quan đến địa điểm. Tôi hy vọng rằng Ngài sẽ một lần nữa thể hiện sự quyết đoán tuyệt vời và khả năng lãnh đạo xuất sắc để đạt được kết quả trong hội nghị thượng đỉnh với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Tôi toàn tâm toàn ý hy vọng rằng những điều mà Ngài mong muốn đạt được sẽ đơm hoa kết trái. Tôi xin kính chúc đệ nhất phu nhân tôn kính, gia đình và những người thân của bà sức khỏe, hạnh phúc và thành công tốt đẹp. Trân trọng với sự tôn trọng không thay đổi đối với Ngài Tổng thống. Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong-un, ngày 25 tháng 12 năm 2018. Thư Kim Jong-un gửi ông Trump vào ngày 10 tháng 6 năm 2019. Ngày 10 tháng 6 năm 2019, thưa Ngài Tổng thống, tôi viết thư này cho ông khi chúng ta sắp kỷ niệm lần đầu tiên gặp nhau tại Singapore vào ngày 12 tháng 6. Thời điểm lịch sử có ý nghĩa quan trọng thu hút sự chú ý của thế giới và đã để lại dấu ấn không thể phai mờ trong ký ức của tôi, cũng như để chúc mừng sinh nhật của Ngài. Chỉ còn vài ngày nữa, tôi coi đây là một vinh dự lớn khi có thể gửi bức thư này tới Ngài. Tôi bày tỏ sự chân thành và nồng nhiệt tới Ngài nhân dịp sinh nhật Ngài. Tôi cũng gửi lời chào đến đệ nhất phu nhân cùng toàn thể gia đình và toàn thể người dân nước ông và chúc mọi người sức khỏe, hạnh phúc. Mong rằng ước mơ của mọi người sẽ trở thành hiện thực tươi đẹp. Ngắn ngủi xiết bao khoảng thời gian chúng ta đã có với nhau một năm trước ở Singapore. Mỗi phút chúng ta chia sẻ với nhau cách đây 103 ngày ở Hà Nội cũng là một khoảnh khắc vinh quang, vẫn là một kỷ niệm chân quý. Kỷ niệm thật là quý giá đó mãi cùng với sự kính trọng không thay đổi của tôi dành cho Ngài sẽ tạo động lực để tôi thực hiện các bước của mình khi chúng ta tiến về phía nhau một lần nữa vào một ngày nào đó trong tương lai. Tôi cũng tin rằng tình bạn sâu sắc và đặc biệt giữa chúng ta sẽ như một sức mạnh kỳ diệu dẫn dắt sự tiến triển của quan hệ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Hoa Kỳ, xóa bỏ mọi rào cản mà chúng ta phải đối mặt trong quá trình mang lại những tiến triển mà chúng ta mong muốn đạt được. Thưa Ngài Tổng thống, tôi vẫn tôn trọng và đặt hy vọng vào ý chí và quyết tâm mà Ngài đã thể hiện trong cuộc họp đầu tiên của chúng ta để giải quyết vấn đề theo phong cách độc đáo mà chưa ai từng thử của chúng ta và viết nên một trang sử mới. Thực tế ngày nay là nếu không có một cách tiếp cận mới và sự can đảm thì triển vọng giải quyết vấn đề sẽ chỉ là ảm đạm. Tôi tin rằng một ngày nào đó sẽ đến, dù sớm hay muộn, là lúc chúng ta cùng ngồi lại với nhau để làm nên những điều tuyệt vời, với nguyện ý trao nhau một cơ hội khác để chúng ta có sự tin cậy lẫn nhau. Một ngày như vậy sẽ đến một lần nữa, nó cũng có thể được ghi lại như một khoảnh khắc tuyệt vời khác trong lịch sử. Tôi quả quyết thưa Ngài, sự kính trọng của tôi dành cho Ngài sẽ không bao giờ thay đổi. Chúc mừng sinh nhật một lần nữa thưa Ngài. Kính Ngài luôn dồi dào sức khỏe và gặt hái được nhiều thành công trong công việc. Tôi thay mặt gia đình tôi xin gửi lời chúc tốt đẹp tới đệ nhất phu nhân và những thành viên còn lại trong gia đình Ngài. Trân trọng kính chào, Kim Jong-un, ngày 10 tháng 6 năm 2019. Bản tin vừa rồi cũng kết thúc phần bình luận của đài chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.